cuộc sống cũng dễ hơn. Nó bồ lại. Đây thì bồ lại. Đóng cửa đóng ngoài. Hơi ồn. Ô tô hơi ồn. Không mới đâu. Ok. I came from originally from Tibet, but my life spent half in America. Tôi từ Tibet đến, nhưng mà một nửa cuộc sống thì ở Mỹ. So I am born in Tibet, but I live in America, but I go all the world. Tôi đẻ ra ở Tibet nhưng lớn ở Mỹ, nhưng tôi đi xung quanh thế giới, đi khắp thế giới. I learn lots from the other country, other people. Tôi học từ các đất nước khác và từ mọi người. And of course we have different place, different culture, different language, different race, and everything different. But something is very common, everyone. Chúng ta ở vị trí khác nhau, văn hóa khác nhau, con người khác nhau, nhưng có một cái rất chung. What is common is that we have the angry, we have desire, we have stupidity. These three things are common to all the world, all things. Chúng ta có ba thứ rất giống nhau, tức giận, đòi hỏi và ngốc nghếch, cả thế giới đều giống nhau. And so, I think I practice Buddhist since I was young, born in Buddhist family. Tôi đã thực hành đạo Phật rất nhỏ và vì tôi sinh ra trong một gia đình đạo Phật. And so also I saw different religion. Tôi cũng được trải nghiệm các đạo giáo khác nhau. So one level, all the religion have good. Ở mức độ đó thì tất cả các đạo đều tốt cả. All the religion taught something kind, loving in the mind of the man. Tất cả các đạo giáo đều dạy cho người sống bình an, hạnh phúc, thương người, cảm thông với mọi người. Tất cả các đạo giáo đều dạy những điều tốt. But then I think some of the religions they talk, they don't do. Nhưng một số đạo thì nặng về nói chứ không phải thực hành. Then also they in fact they say something in the word, talk, but actually action they don't do. Khi nói họ nói một đường nhưng đôi khi họ làm lại một nẻo. So sometimes they use for business, use for their name, fame, and sometimes they use for harm to others. Nhiều khi họ chỉ vì quyền lợi của họ và tên tuổi của họ, đôi khi họ làm xấu cho gây ra cái điều xấu cho xã hội. So I don't mean to be all the religion like that, but some of them like that. Không phải tất cả đạo giáo là như thế, nhưng một số đạo giáo thì như thế. And so again, I'm the Buddhism, I'm a religion, but I don't mean my Buddhism is perfect. Tôi là theo đạo Phật, nhưng không phải là tôi bộ đạo Phật là hoàn hảo. My Buddhism have problems also. Đạo Phật cũng có vấn đề. So therefore, all the religion have good, all the religion have bad. Tất cả đạo giáo đều có điều tốt và có điều xấu. So I think that religion is very important because that discipline you some right directions. Nhưng mà đạo rất quan trọng, vì đạo là gì ạ? Sẽ giúp các anh định hướng đúng
And so therefore the religion is very important. But before you get into religion, of course you examine, you look that the religion is true or not. Tất nhiên đạo giáo rất quan trọng, nhưng trước khi mà gia nhập thì các bạn nên nghiên cứu thật kỹ là đúng là mình sướng chưa, đúng là mình thích chưa. And sometimes we are easily pulled. Confused. Đôi khi là hơi điên điên thì Deceived, so sometimes we see some people, good speaker, nhiều khi là những diễn giả rất tốt, and then some people have a way presenting themselves very nice, very kind, very loving. và trước mặt mọi người thì họ tỏ ra rất là tuyệt vời, rất là hiền lành, tử tế. But there is sometimes what you see is not there. Và đôi khi thì thực tế lại không phải như vậy. So therefore, religion is important, but be careful, religion can hold you. Và đạo giáo thì là tốt, nhưng mà rất cẩn thận, nếu không thì các bạn sẽ bị lệch hướng. And so, what my experience being a long time as Buddhism, but I find Buddhists have lots of tools you use for moving. Tôi là theo đạo Phật lâu rồi, tôi tìm hiểu đạo Phật có rất nhiều công cụ để giúp mọi người. And other religion doesn't have too much technique to bring oneself free from confusion. Rồi nhưng một số đạo khác thì không có những cái công cụ, những cái công nghệ để mà giúp mọi người định hướng được tốt. Buddhists have, and for example, as a Buddhist, it is your choice. Buddhists can come as your way you are. You be school student, you can be businessman, you can be cooker, you can be wife, you can be husband. You still on the path. You can walk on the Buddhist path. Buddhist đạo Phật ấy thì rất tuyệt vời là vậy. Bạn làm gì cũng được. Bạn là sinh viên, bạn là bếp, bạn đại học, bạn làm gì được. Thì khi thực hành đạo Phật, bạn vẫn cứ làm việc của bạn. And so also Buddhists have a special level that they can renounce house, money, family, house, car, all these worldly things you can get rid of, free, and become monks, nun. That's where also you can do. Một số cách khác là theo đạo Phật thì có thể bạn từ bỏ tất cả để làm sư, bỏ xe, bỏ nhà, bỏ cửa. But if you are also that you live with the world as you working as a normal student, and you're educating, or you're a businessman, you can be Buddhist, but lots of obstacles. And when you become monk, free everything, you have less obstacles. Rồi, khi bạn là vẫn làm việc, vẫn kinh doanh, vẫn làm Phật tử được, nhưng mà sẽ là khá vất vả. Nên khi mà bạn từ bỏ tất cả làm sư ấy, thì bạn nhẹ tênh rất nhiều. So you can do it doesn't matter what kind of race, what kind of language, what kind of culture. It doesn't matter too much. Buddhist is available path for everyone. Đạo Phật thì rất thoải mái cho mọi người cấp độ, cho mọi văn hóa, đơn giản lắm, ai cũng thể tham gia đạo Phật. So mainly Buddhist technique is to focus on to get rid of the selfish. Quan trọng nhất là gì? Đạo Phật giúp ta đích vào để tránh sự lừa dối. And so as I'm earlier saying, our main problem is as human beings, no matter what kind of race, we have anger, we have the desire, we have the stupidity. These three things are very, very unique.
that cause us suffering and pain and confusions. But these three poisons, we combine poison. This poison comes from selfish. Too much you self kind of you're selfish and too much grasping on self. That causes that happen. Thì như tôi nói lúc đầu, có ba thứ mà tất cả các dân tộc, tất cả cái này giống nhau rồi ạ. Thứ nhất là tức giận, thứ hai là đòi hỏi, và thứ ba là dốt nát, ác như ai cả. Và cái gốc của nó là gì? Tự lừa mình, và tự cá nhân, tức là đi vào cá nhân mình. So that the source of the suffering that we are experiencing now, suffering is because of selfish or not. So the Buddha teaching, Buddha taught us the remedy to destroy our ego. Quan trọng nhất là gì? Cái tôi nói đấy, ba cái là trong cái tôi của tôi, tự là cái tôi, thì đạo Phật giúp bạn sẽ bớt đi, bỏ đi, để tự do của cái tôi thì sẽ hết cái xấu, bỏ một cái tôi ích kỷ đi, thì chúng ta sẽ tốt lên. So we are the human being. So Buddha says human being have three different character, three different kind of level. So as human being, you can do three things. Very, very useful benefit for you. And you are being human being, you are valuable that you have such that walk to three different way oneself from better from the better. Thứ ba mức độ nó Phật dạy là có ba mức độ phát triển cá nhân. So one thing that being human being we can do is that we can do in the world that very good things. Good things first we can do ourselves. We can do something that we are capable to do something, enough food, enough place to live, enough to do something in the world. And we, being human beings, we can do it. We are capable of that if we want to do it. And then after one do such benefit oneself, then also you can contribute to others a little bit more. Mức độ đầu tiên là gì? Tức là làm để sinh tồn được, kiếm ăn mọi thứ, là để sống được cuộc sống bình thường. Tất nhiên có thể làm thêm một ít nữa cho xã hội. And so these things that you can do good with that yourself, not harming others. And sometimes you try to do good for you harm others. But being Buddhist, then you know what is harmful to others, what is benefit to oneself. So knowing this too, so we can make avoiding the harming to others and continually pursue the benefit to oneself. Cái đạo Phật giúp chúng ta là gì ạ? Vẫn là kiếm lợi cho mình, vẫn làm tốt cho mình, nhưng không gây hại cho người khác. Đạo Phật là đại thật, phương pháp là người nào là vẫn sống được, vẫn sinh tồn, vẫn đủ ăn đủ uống, nhưng không làm hại đến người khác, không phương hại đến người khác. Being your good heart, being you are a good human being, and you can fulfill every wishes you want. You can be long life, you can be healthy, you can be wealthy, you can be a good person, and you can be likely to provide from all people, Và khi anh đạo Phật giúp anh là sống một cái tinh khiết trong sạch, và vẫn giúp được mọi người, vẫn giàu sang, vẫn đàng hoàng, vẫn mạnh khỏe, nhưng lại không làm hại ai, mà giúp được nhiều người. And so and that way that we can do this human value, you can use the proper way. This human value can make our life can be perfect. Và cái giá trị cuộc sống, giúp cuộc sống bằng cái sống cái hoàn hảo tuyệt vời. And our life to be perfect don't have to harm any other beings. Và cuộc sống nó hoàn hảo thì không nhất thiết phải làm hại người khác. That's why we live, we call Buddha called the lesser beings, which is that being are not used perfectly, but used far. So they are lesser beings, not little ego, not the spirit, but the lesser beings.
Đó là một cuộc sống bình an, an lạc, bình thường thôi, không được cao cả, là sống cuộc sống hoàn toàn an lạc bình thường. And so that is also when you have doing our life good for happiness for this life, and maybe this ultimately your understanding and belief, this will make the next life better. Theo luật nhân quả thì nếu cuộc sống này bạn làm bình an an lạc thì cuộc sống tới ở kiếp sau thì bạn sẽ tuyệt vời hơn. But that doesn't mean ending suffering. Nhưng không phải là một kiếp sau mình lại không bị đau khổ. Đó là một hạnh phúc tạm thời thôi. Temporary as this life and next life. Một cái tạm thời sau đây là một cuộc sống này, một cuộc sống tiếp theo nữa. So then, somewhat that our karma is not have accumulating too much, so following life can be not be predicted will come back as a human being again. Nếu mà cái sự luật nó bảo chúng ta không tốt đấy, thì lần sau, kiếp sau thì không phải là chúng ta trở thành người bình thường được. So the mediocre beings, next level beings, much more higher than that. That one can make this lifetime, one can get rid of, one can selfish, no self. One get rid of all the anger and desire and stupidity. So one can live completely free from suffering forever. Nhưng mà một mức độ khác thì nếu chúng ta bỏ tất cả như là tức giận, như là thèm khát, như là ngốc nghếch đi, thì ta sẽ giải thoát hoàn toàn, và ta sống cuộc sống đi nhẹ nhõm mãi mãi. Then spiritual being is the much higher than being human being, used in the value, greater value. So that can be make the benefit themselves happy, and then also they can also accommodate the happiness of others, and then up to that one can able to attain completely free from suffering, and also other people are guided free from suffering. That was spiritual being. Benefit yourself and benefit others. Trong mức độ bình thường là kiếm sống bình thường, sống một đời bình thường, nên muốn xa là một cuộc sống tâm linh thì giải phóng mình và mang lại nhiều lợi ích cho người, thì đây là một cuộc sống thế nào, là sống tâm linh. So this is the kind that we human have values according to Buddhism. If you don't misuse it, and that is the we have available our human existence. Đấy, mức độ ra là cuộc sống tâm linh ngay bình thường bây giờ thì theo đạo Phật bạn có sống được, thế là làm nào tốt cho mình, tốt cho xã hội và không làm hại đến ai cả. Nếu mà theo đạo Phật thì bạn có thể sống tâm linh được, rất tuyệt vời. So after all this a little bit complicated if you go to more farther explaining these things, you know. But I make very simple, easy to understand for you who not familiar. Nên tôi nói một cách đơn giản thôi, chứ mà để hiểu được cái này thì cũng phức tạp, nên nó cái đơn giản để các bạn trẻ hiểu được. And so, simple way to live is love and compassion. Sống cách đơn giản nhất là yêu thương và sống cách nói gì trung nghiệp chứ compassion là gì? Trắc ẩn, nghĩa là thông cảm, thương cảm người ta, yêu thương và thương cảm người ta. And so, for example, I like to be happy. I like to not suffer. I want to be happy. That might very much desire, want happiness. But everyone here who doesn't like happiness, right? Ví dụ tôi là tôi rất muốn là hạnh phúc, nhưng không phải ai cũng muốn hạnh phúc cả. And so that means I cannot so selfish myself happiness. As I want to happy, every living being wants to happy. So therefore I have to be wish to everyone happy, not for myself alone. Nhưng chúng ta đừng ích kỷ là chỉ mong bằng mọi cách là mình hạnh phúc thôi. Mà hạnh phúc là gì? Khi tất cả cùng hạnh phúc, mình phải bỏ cái ích kỷ của mình đi. And then also I want to not suffer.
I want to be free from suffering. I'm looking forward to not to suffer. So that is my desire, get out of suffering. But all of you here, and who not want to be free from suffering, who not want to be suffering, all same. So therefore me and you all is same. Cũng như là mình không muốn bị hại thì ai cũng thế, không ai muốn bị hại cả. Nên tất cả chúng ta đều muốn là không bị hại, làm xấu, không bị chơi xấu, không bị hại. So therefore, it doesn't matter who you are. You may be my friend. You may be very, very close friend. Maybe you are distant friend. Maybe you are indifferent. Even I don't know you. You don't know me. And some of the, even my enemy, someone doesn't like me. But again, it is my enemy who doesn't know anything with me. I don't know him. And someone who loves with me, know me. And these three different kinds. One is I love. One is I have not known. One is an angry enemy. So these three different kinds of levels of people in the world. But all of them wish to be happy, including my enemy want to be happy. And also my enemy want to not suffer. So therefore, none of the living beings who want to be not too happy, who want to get rid of suffering. So therefore, every living being is equal in events. Tôi có ba loại là người tôi yêu thương, là người không biết tôi, còn lại người kẻ thù tôi. Nhưng họ là ai thì họ cũng thế này ạ, muốn hạnh phúc và không muốn bị hại cả, ai cũng thế cả. Nên tất cả chúng ta đều giống nhau. Có thể là kẻ thù, có thể là bạn bè, có thể những người không quen biết, tất cả đều muốn là hạnh phúc và không bị hại. So it's very important we call good heart. So good heart means you have love to all beings, love to all sentient beings. Doesn't matter who you are. That means even animals, insects, deer, cow, chicken, fish, and turtle, and bird. All of them are the same. Anyone, like even the fish. And when people come in, they run away. Why they run away? Run away from suffering and looking for happiness. That's the indicator, you know. The bird landing there, and we go approach them, they fly away. They want to not harm them. Or they run away from suffering and try to find some place to happy and comfortable and secure, you know. So that is indicate that all is even insect, in small insect have the same situation. Insect you throw it in the table here, and moving, the insect moving, when they moving is try to find sanctuary where they can have quiet and protect themselves, be happy and free from suffering. Run away from suffering and place to happiness. That's the looking. So therefore, all the living being is equal and even to just myself. I wanted to happy and not to suffer. Mọi sinh linh đều bình đẳng, mọi sinh linh đều muốn hạnh phúc và không bị khổ đau. Ngay cả cá, chim, muông hay là vi trùng đấy, nhưng ta gặp con cá thì họ chạy đi tránh bị đau khổ. Chim mình Nga thì họ tránh đi, ngay cả con bất cứ một loại vật gì, hay còn vi trùng này, nó tránh cả, tìm nơi để trú để bình an, để hạnh phúc, để không đau khổ. So that is we call love. That love means Buddhist love doesn't mean I love my children, my father, my mother. That is not the love. That's not the true love. That is love, but that's not the pure love. The pure Buddhist talking of the love is including every living being. Tình yêu thương của Đạo Phật khác tình yêu thương bình thường chúng ta. Yêu thương chúng ta là gì ạ? Yêu gia đình mình, yêu bạn, yêu bố mẹ mình, yêu con cái mình. Nhưng Đạo Phật yêu thương, cái yêu thương Đạo Phật là gì ạ? Yêu tất cả sinh linh, dù đấy là con vi trùng hay là bất cứ một vật nào, hay là sinh vật hay động vật, bất cứ một loài gì. Đó là tình yêu Đạo Phật là tình yêu hoàn toàn là tinh khiết, với mọi thứ mọi đều như nhau rồi. So, and when we have that love we have, that compassion we have, we experience,
we are practicing and we live with that love and compassion, you forget that you're okay, you're safe, you're secure. Khi mà tình yêu của đạo Phật, tức là yêu thương một cách thuần khiết, yêu thương mọi thứ, thì bạn được bảo vệ, bạn sống một sống an lạc, không lo sợ gì cả, chỉ cần bạn yêu thương tất cả thôi. But then, if we have such love and compassion, that means we are protected. We have no sickness. We not have danger. We fulfill our wishes, and we have everything okay. But we sometimes not happening when one wishes because we don't have that love. Nhiều khi ước muốn của ta thực hiện xong thì chúng ta chưa đủ yêu thương. Khi mà yêu thương ở đây đầy đủ yêu thương với toàn diện thì chúng ta được bảo vệ, chúng ta sống an lạc và mọi thứ sẽ đến với chúng ta một cái nhẹ nhõm. Nhưng ta chưa được sao ạ? Ta chưa đủ yêu thương chưa hoàn toàn thuần khiết, yêu thương vẫn ích kỷ. And so, therefore, that we have to also look at. We want to have love, all have compassion, and compassion because my wife, I have love to my wife, and my children, I love to my children, and I have compassion to them, to feel for their suffering. I want to love them to happiness. So I have that, and that love and that compassion is a little bit not perfect. It's basically love, that is love, but that love is not real. Ví dụ là yêu vợ con, yêu bố mẹ, rồi trắc ẩn, giúp bố mẹ, hỗ trợ bố mẹ hay vợ con hay chồng con hay bạn bè khỏi cái đau khổ. Đấy cũng là tình yêu thương, nhưng chưa phải yêu thương thuần khiết, chưa yêu thương trọn vẹn. So what happened is here that I have desire, and I have desire, I'm crying. So that desire and crying cause me to love, cause me to compassion. Cái tình yêu này vẫn là có một cái ham muốn như này, thì tôi muốn yêu bố yêu mẹ, cái ham muốn cá nhân, nó ích kỷ, mới tạo ra tình yêu thương này, chứ chưa phải tình yêu thương thuần khiết. And so what we have to do is that, again, cannot deny your karmically you can have only the wife, you can have children, you have family. You have to love them, you have compassion to them, but you have to expand it more. Tất nhiên yêu thương bố mẹ, yêu thương gia đình, yêu thương vợ con và phải có lòng trắc ẩn như thế này. Nhưng chúng ta có thể mở rộng tình yêu thương thuần khiết hơn, tinh khiết hơn. And so when you have experience and real love that you love one, your children, or whoever you really like, then you can see, and that love is particular love. That if I love to my wife, then I will have so strong, want to be happy to hold her day and night. Because I like too much her, then I have to be everything I want to cause to her happy, or to comfortable. And I want to do that so for my dedicated. And also anything suffering come, I am free of that. I want not to suffer pain. Even I rather take myself suffering, do not my wife to have suffering. That much close. So that is the true love, you know. But this is kind of have the kind of clinging there, you know, clinging. Where you possess the core only, you don't care less. Ví dụ mình có thể yêu thương bố mẹ, yêu thương vợ con, mình vô cùng yêu, bảo vệ mọi thứ suốt ngày, chăm sóc và bảo vệ tất cả. Nhưng mà đấy cũng chưa phải yêu đích thực, muốn nhiều quá. Và khi mình muốn nhiều quá cho một người, sao ạ? Không thể yêu người khác nữa. So that case that we have to be kind of break on that kind of strong grasping that, you know. What to break that is that how much you love your wife, you should be loved independently. Someone you don't know, it's very strange, come by, suffer and pain, and you have to think of how much you love your wife. You think that person you should love same. Want to be happy then, I see which way I cause to be happy, or what way I can make that free from suffering. So I have to be that, my love to my wife
my love to the indifferent one have to equalize them. Khi nào bạn có tình yêu đích thực, tình yêu rộng lớn, thì ví dụ yêu bố mẹ, yêu vợ, yêu chồng rất yêu rồi, thì với một người lạ, một người bất cứ một người nào, thì mình có tình yêu bằng như thế. Thì đấy là tình yêu đích thực, tình yêu rộng lớn. So that is the kind of how you can walk from the big fence, what we call fence. You know, you have fence by your ego. Only you love your family. So you don't, when you have to knock out that. Chúng ta những bức tường yêu thương, nghĩa là bức tường yêu thương ích kỷ, chỉ yêu người thân của mình thôi, yêu gia đình mình. Khi mà tình yêu đích thực phá vỡ bức tường đi. Then that is okay. When you training slowly, you feel acceptable, welcome. I can make, and I can feel love to my family, love to indifferent one. It's independent, nothing to do with me, so I will welcome it. It's okay. I try. And so, when come to my enemy, I don't mind. Tất nhiên là mình vẫn yêu thương bố mẹ, người thân yêu, nhưng mà ta cũng yêu thương tất cả những người xung quanh mình, nhưng tất nhiên là không phải là trở thành kẻ thù. So that case you have to train your mind longer time. You need lots of goodness. You have to do lots of good things, motivate good and doing good, saying good and action good. All this good, then you dedicate to, you can include your enemy as your really, true love. Đến khi nào mà đào tạo, huấn luyện, thực hành yêu rồi, là Phật rồi, ngay cả kẻ thù bạn cũng yêu nữa. Như vậy rất mất công. So when you have, true love to your enemy, you're free from suffering. Khi mà yêu thương ngay cả yêu thương đích thực với kẻ thù của mình, thì không bao giờ bạn bị chịu đau khổ nữa. You are not affected by desire, not affected by anger, not affected by stupidity. You're completely free. So you look normal, but you are completely different state of mind. Khi mà bạn có thể đích thực, yêu rộng lớn, không còn tức giận nữa, không còn thèm khát nữa, không còn ốc vết nữa, thì bạn ở một mức độ khác, yêu thương khác, một cuộc sống khác. So I think that is lots of explanation there. So I will make it short. So love means you have love to your family, love to your indifferent one, love to the enemy, and that meaning perfect love. That is the Buddha walk on that path. And then compassion to your loved one, compassion to the indifferent one, compassion to the enemy. So in that way your compassion, your perfect compassion. So in that love and compassion is that one you cultivate it, you customate it, then you are right on the path of the revelations. Thì khi mà bạn có tình yêu đích thực, yêu với gia đình mình, người thân của mình, yêu với những người xa lạ, yêu cả ngay kẻ thù, và thứ hai là làm trắc ẩn, bảo vệ người thân yêu của mình, gia đình mình, và với những người xa lạ, bảo vệ ngay kẻ thù mình, thì bạn nó cũng sống ở mức độ khác, ở đẳng cấp khác, thánh thiện. So then when you have your love will not allow to more further by your desire. When you attach to your family, you love only your family. That meaning attachment interfere, obstructing your love. Là nếu mà chỉ yêu gia đình mình không, những người thân mình không, thì tình yêu giới hạn, tình yêu bị hạn chế, tình yêu bị từng người không dính vào đây, có cái này đi yêu thì ta vẫn là do đòi hỏi hơn, thì đấy là tình yêu giới hạn. And then also that we have we see in different one we ignore someone nothing to do with me, good or bad. So that kind we ignore him. I don't care if he's happy or not happy. I don't want to help him. I don't want to support him. So that is called indifference. So that is kind of you deny, you ignore, and that is your love is kind of obstructed by ignorance or stupidity, right? Nhiều khi ta yêu thương nhưng mà với những người khác mình không biết,
kệ họ, muốn làm gì kệ họ, phải yêu thương, thì cái tình yêu vẫn là bị hạn chế, bị giới hạn lại. And then when you are love and compassion not go through because your enemy you angry, and that meaning anger affecting your love and compassion. Và khi tình yêu thương như thế thì mỗi lần gặp kẻ thù thì bạn lại tức giận, bạn lại ghét bỏ, bạn lại chịu đựng, lại đau khổ đau, cho nên là vẫn chưa được giải thoát. And so, and love and compassion is the kind of all the religion have. Yêu thương và trắc ẩn thì tất cả các đạo giáo đều có cả. And it's such deep and profound love and compassion is only Buddhism. Nhưng mà yêu thương mà thuần khiết, đến rộng lớn thì chỉ có đạo Phật mới có. And so, therefore, my own experience, Buddhism part is more profound if you really dedicate and practice it creatively. Thì thế thì có kinh nghiệm của tôi rất là chỉ có đạo Phật mới có một cái yêu thương, lòng trắc ẩn, sâu thẳm như thế, và khi mà ta thực hiện được nó thì cuộc sống nó mới là thực sự giải thoát, thật sự là thánh thiện. So that today when I'm talking, this subject is quite big in the mind of Buddhism philosophy. Vậy cái vấn đề tôi nói là vô cùng lớn đối với tư duy, và vẫn nhất là trong đạo Phật thì lớn lắm, để nói đơn giản thôi. I don't know how much you understand, but this is kind of according to the mind of Buddhism. This is the essence teaching of the Buddha. Đây là cái tinh khiết nhất. Không biết bạn hiểu thế nào? Cái tinh khiết nhất, cái tinh túy nhất của đạo Phật. Đó là tình yêu vô bến, tình yêu vô điều kiện, tình yêu thuần khiết. Cái mà khác biệt giữa đạo Phật đạo khác. Nhắc lại là tất cả các đạo đều có yêu thương, đều có lòng trắc ẩn. Nhưng mà cái Phật giáo yêu thương một cách vô bờ bến, yêu thương một cách thuần khiết, yêu thương cách vô điều kiện thì chỉ có Phật giáo mới có. So then you can do your best, you know. And we have speech, mind, and body, all in one head. Tất cả chúng ta đều có trí tâm thân, ai cũng có như ai cả. So it's the best that you mindful what is speech you speaking. Thì ta còn đều nói, đều nghĩ, đều có thân thì làm thế nào vậy? Nghĩ và nói đồng nhất. You talking that harms other or cause to be harming, unhappy to other, then you should not talk that kind of things. Bởi vậy yêu thương gì ạ? Không nói cái lời mà làm khổ đau người khác. Rất kỹ, mình nói để bạn tức giận, bạn đau khổ thì không nên. And something you can say this may help to other being happy, bring them to peace and calm, then you talk. That is good talk. Nói làm thế nào để mọi người vui vẻ, yêu thương thì mới nên nói. Đó là lời tư này. Để yêu thương, để vui vẻ, giúp mọi người yêu thương vui vẻ. And also when you do something in the physically, and you do something that some cause to unhappy, disharmony with other, get upsetting and anger, and that kind of action you should not run by. Thân thể ta là luôn hành động, nhưng mà hành động thế nào để không gây đau khổ cho người khác, làm thế nào người khác vui vẻ thoải mái, không được gây đau khổ cho người khác, khó chịu cho người khác. So then especially the mind, and it's very careful. And when you do or say, have to, first mind have to be start to think. Vì vậy là khi nói và khi hành động thì tâm trí chúng ta phải minh mẫn, đừng có làm hại người khác. So therefore our mind is very important. Speech and body is the servant, mind is the master. Tâm trí chúng ta là chủ, còn lời và hành vi chỉ là công cụ thôi. Để làm ra ông chủ này, ông cẩn thận thì tự nhiên lời và hành vi các người công cụ sẽ tuân theo hơn. So therefore mind have to order to speak, action, body to act.
So therefore, when you're thinking in the mind, you make sure your mind have nothing to desire, nothing to anger, nothing to stupidity. Your mind have to clean and clear, motivate what are you going to say, what are you going to do. So mind has very, very important role to play here. Tâm trí chúng ta rất quan trọng, vì nó sẽ ra quyết định, bắt miệng phải nói gì, bắt người phải nói thế nào, thì các bạn rất cẩn thận tu luyện thế nào để có tâm trí yêu thương, tâm trí tinh khiết, và không phương hại đến người khác. So therefore, I always say, good heart. So good heart meaning the mind has to be pure. Whatever you say, whatever you do, as long as your mind is pure, that is called good motivation, and that means your speech, body is acting good. Vì vậy chúng ta phải có một trái tim thuần khiết yêu thương. Khi mà trái tim thuần khiết yêu thương thì tâm trí sẽ minh mẫn thì mình nói và hành động đều là mang lại yêu thương. And so, if we can live your speech, mind, body positive, and that will be expanding your mind, be very healthy, physical can be very healthy, and then you are wealthy, and also longevity, longer live, long life, and intelligent, become very intelligent, bright, shining. So all these things can come from your speech, mind, body, use as correct. Đấy mà khi mà chúng ta nói tích cực, hành động tích cực thì ngược lại, trong tâm trí ta minh mẫn hơn, thuần khiết hơn, và nó cứ thời gian nó đi lên, chúng ta sống lâu, hạnh phúc, an lạc. Là cả ngược lại, khi mình hành động yêu thương, mình nói lời tích cực, hành động tích cực thì ngược lại tác động cho não, cho tâm trí chúng ta, cho trái tim chúng ta tuyệt vời hơn. That's for sure, you know, when you correct speech, mind, body, not harming other beings, maybe you contribute benefit to others. That's where you live. That's where the good to live. And then that's when we live longer and healthy life. So this is the again present on how to live in human being. Hãy sống tích cực, nói tích cực thì tự nhiên cuộc sống bạn hạnh phúc hơn, sống lâu hơn, giàu sang hơn, thuần khiết hơn, tâm linh hơn. That is not complicated. It's a philosophy needed just as it is. You know, be a good person, and you can something good you can see. When you say something, other people express negatively. That means negative. You should not do that. If you do something, you know, and then people can express negative, that's negative. Then. So you avoid that easily. You can see immediately that's not right. You say something, people happy. You do something, people happy. Obviously, that's good. You know, so that is a kind of good. Immediately show you the good thing. Bad, you show immediately bad thing. So therefore, this is not complicated, and that is not like anything like fixated there. And you all human beings can experience that. So live the positive is the best way to live this world. Sống tích cực và năng lắm, mặc dù cũng không có gì phức tạp cả. Khi bạn nói, bạn hành động, mọi người không vui vẻ, yêu thương, thế là đúng. Khi bạn nói một người khác đau khổ, khó chịu, đây là sai. Nhiều khi mình cứ nghĩ là cái gì sống theo đạo Phật, cái gì ghê gớm lắm, khó khăn lắm không? Thì thấy ngay trước mắt, mình nói yêu thương, thấy yêu thương đây. Mình làm cái hành động người ta tức giận, khó chịu, để thấy ngay trước mắt. Và khi bạn sống như thế, tích cực, yêu thương, thì cuộc sống rất là an lạc, thuần khiết, vui vẻ. Và như thế thì khỏe mạnh, và mọi thứ đến với ta một cách dễ dàng. Chúng ta được bảo vệ, và bất kỳ chúng ta muốn thì đều được thực thi, được thực hành. I have tried more than I can talk more about these things, you know, but you don't have time, so therefore I can just briefly do meditation like a little bit like that. But it's fortunate you have here, Professor, what is your name? Việt from Vietnam. With from Việt. Vietnam. Việt. Việt from Vietnam. Việt from Vietnam. Việt from Vietnam. Professor. Vietnam. He named Việt. Vietnam. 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 Việt. Vietnam. Professor Vietnam. Việt. Professor Vietnam is very wonderful. Yes. And he teaching you some meditation. Yes. I think you should do that. That help begin from there.
And I think that basically he's teaching that as very helpful. If he don't teach you meditating, I cannot talk to you. Yes. And you will not know what I'm saying. Okay. Due to his wonderful activity, that I can say something, you are saying yes, yes, I can see most people say, accepting what I'm saying, you know. So that is because through him. So I want to thank you for him, and please follow him and do with what he taught you and meditate, and he is guiding you your life better. Yes. So that's what I want to. Okay. So now last I want to question if you have. Thầy có Đây nói là một số là tại tôi nói thế này là về các bạn cũng theo cái âm Việt cũng dạy hàng ngày thiền định. Từ khi nói là các bạn hiểu ngay thì các bạn cứ theo ông đi. Rồi tôi sẽ nghĩ thêm về thời gian tôi thì ngắn. Bây giờ bất cứ câu hỏi gì thì các bạn có thể hỏi được. bất kỳ câu hỏi gì. Con thưa thầy, thiền định là cái khái niệm là gì ạ?